khu du lịch Suối Mưa rất là đẹp, mát, thoáng, tuyệt vời luôn.
Từ từ. Đây bây giờ mày Lên đây. rồi, ok chạy ra. Hảo rồi, đưa mặt vô. Nắng quá. Mới chơi trượt mô tô xong. À không phải trượt mà là đi mô tô. Giờ chuyển qua chơi trượt gì ta? 8 mét. Gọi là trượt cái gì ta? Trên cao Trượt xuống ấy. trượt máng nước đúng không? Đúng rồi. Ok. Trong không? Nước trong sạch. Lên đây. Ok lên nào anh em. Này giờ không cầm được rồi nè. Đây. Cái này mới trượt được. Không cầm được. Đây. Mình phải lấy cái này mới trượt được. Lấy được không? Hả? Không cầm được mà, anh cầm điện thoại luôn. Đi. Cầm được. Đi. Thoải mái. Một tay cũng được. Ok, trên này còn rất động này. Anh ra người nhà nữa, Tài ơi! Giờ mình sẽ trượt cái máng to này. Được không? Tài ơi! Được không? cái giò lên đồi đi, cái giò lên đồi trước nè. Rồi vô! Làm sao mà đi được? Vô! Bám vô! Mới trượt máng nước xong. Giờ đi qua chơi cho khác. Nước rất là sạch nha mọi người. Trong. Sạch và rất ok. Ok. Trượt máng nước xong giờ mình qua đây anh Nam hả? Nam có những trò gì đây anh Nam nhỉ? Cái này là nhà pháo liên hoàn. Nhà pháo liên hoàn, ok. Đây từ bờ ra nhà pháo là có một cái đoạn bạn phải bơi. Ok. Giờ sẽ xuống nước nha. Đây là những thành viên của team. Đây là anh Tài. Chưa lên chưa? Rồi. Rồi ok. Tiếp tục đã. Đây cậu cho. Giờ anh em mình qua kia lắc cho team kia rớt này. Đi. Từ từ ra, cẩn thận nha. Chơi thôi. Đi ngồi luôn. À, không có. Quên tim rồi.